Bạn đang đứng trước một bài toán tưởng chừng như bất khả thi. Hãy tưởng tượng trong tay bạn là một khối lượng dữ liệu khổng lồ. 1 tỷ hồ sơ, 1 tỷ con người, hay 1 tỷ dòng thông tin xếp chồng lên nhau vô tận. Giữa 1 tỷ dữ liệu khổng lồ và hỗn loạn đó, mục tiêu của bạn chỉ có một dữ liệu duy nhất, một người duy nhất. Nếu dùng cách thông thường, bạn sẽ lật xem từng hồ sơ một, giống như mò kim đáy bể, và máy tính có thể mất hàng năm trời để hoàn thành. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu tôi nói với bạn rằng chỉ cần một thuật toán nhỏ bé, cỗ máy của bạn có thể tìm ra chính xác mục tiêu đó chỉ trong nháy mắt? Chào mừng bạn đến với sự kỳ diệu của Binary Search. Trở lại với thực tại, cách tư duy tự nhiên và nguyên thủy nhất của con người là gì? Đó là tìm kiếm tuần tự, còn gọi là Linear Search. Hãy nhìn vào danh sách khổng lồ này. Để tìm ra mục tiêu, cỗ máy của bạn bắt buộc phải lướt qua từng người một, theo đúng thứ tự. 1, 2, 3, 10 rồi hàng ngàn. Kính lúp cứ thế quét một cách vô vọng từ trái sang phải. Nếu may mắn, người bạn cần tìm nằm ngay ở những vị trí đầu tiên. Nhưng trong thế giới của Big Data, định luật Murphy luôn tồn tại. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu mục tiêu là người nằm ở vị trí cuối cùng? Hoặc tệ hơn, người đó thậm chí không hề tồn tại trong danh sách này. Cỗ máy của bạn sẽ phải lặp lại thao tác kiểm tra này đúng 1 tỷ lần. Kim đồng hồ hệ thống cứ thế quay cuồng, bộ đếm nhảy số điên loạn, tài nguyên máy chủ cạn kiệt và thời gian trôi đi một cách vô nghĩa. Đó chính là độ phức tạp Honor, một đồ thị tuyến tính nơi thời gian xử lý tăng lên tỷ lệ thuận với số lượng dữ liệu. Rõ ràng, với 1 tỷ dữ liệu, cách làm này là một thảm họa tuyệt đối. Để hiểu rõ tại sao phương pháp dò tìm từng bước lại là một thảm họa, chúng ta hãy nhìn nó dưới góc độ toán học khắt khe của Big O Notation. Trên trục tọa độ này, trục ngang đại diện cho khối lượng dữ liệu và trục dọc chính là thời gian máy tính phải tiêu tốn. Ban đầu, khi dữ liệu chỉ có vài nghìn, đường thẳng Honor truyền đi một cách từ tốn và trông có vẻ vô hại. Nhưng hãy quan sát kỹ chuyện gì xảy ra khi tập dữ liệu bị đẩy lên con số hàng triệu, rồi hàng tỷ. Đường thẳng tuyến tính này bất ngờ vút thẳng lên không trung, dốc đứng và sắc lẹm, đâm toạc mọi giới hạn tài nguyên của cỗ máy. Thời gian xử lý bùng nổ tỷ lệ thuận với lượng dữ liệu một cách tàn nhẫn. 1 tỷ dữ liệu đồng nghĩa với 1 tỷ phép thử. Hệ thống báo động, biển cảnh báo chớp đỏ, bộ nhớ tràn dung lượng. Đồ thị này đã chứng minh một sự thật rằng với Big Data, sức mạnh cơ bắp của Linear Search là một ngõ cụt hoàn toàn. Chúng ta không thể chạy đua bằng cách này. Chúng ta cần một bước nhảy vọt về tư duy. Làm thế nào để thoát khỏi lời nguyền của Honor? Hãy tạm quên máy tính đi và nhớ lại cách chính con người chúng ta giải quyết vấn đề này trong đời thực. Hãy tưởng tượng bạn đang cầm trên tay một cuốn từ điển dày cộp hay một danh bạ điện thoại với hàng triệu cái tên, và bạn cần tìm tên của một người bắt đầu bằng chữ T. Bạn có mở trang đầu tiên đọc từ chữ A, chữ B rồi lật từng trang một cho đến khi tới chữ T không? Tuyệt đối không. Bộ não của chúng ta thông minh hơn thế rất nhiều. Phản xạ tự nhiên của bạn là gì? Bạn sẽ lật trẻ đôi cuốn từ điển ngay tại vị trí chính giữa. Chẳng hạn, bạn mở chúng phần M. Vì chữ T đứng sau chữ M trong bảng chữ cái, bộ não của bạn ngay lập tức đưa ra một quyết định tàn nhẫn nhưng thiên tài. Nó gạch bỏ toàn bộ nửa cuốn sách từ chữ A đến chữ M. Bạn vừa loại bỏ đi hàng triệu cái tên không cần thiết chỉ với đúng một thao tác lật sách. Kính lúp của chúng ta không còn phải quét từng dòng mệt mỏi nữa. Nó tiếp tục nhắm thẳng vào điểm giữa của nửa cuốn sách còn lại. Vứt bỏ một nửa lại vứt bỏ một nửa. Đó chính là chìa khóa tối thượng. Dữ liệu đã được sắp xếp. Khi vạn vật tuân theo một trật tự, chúng ta có quyền chia để trị. Đưa tư duy lật sách đó vào thế giới máy tính. Chúng ta hãy đặt thuật toán này lên bàn mổ. Trước mắt bạn là một bảng dữ liệu gồm 16 phần tử đang nằm lộn xộn. Giống như cuốn từ điển, bước đầu tiên và mang tính sống còn của Binary Search là dữ liệu bắt buộc phải được sắp xếp. Ngay khi lệnh sắp xếp được kích hoạt, vạn vật chuyển động, các con số tự động hoán đổi vị trí, tạo thành một dãy tăng dần liền mạch, một trật tự hoàn hảo đã được thiết lập. Lúc này, Binary Search tung ra 3 trợ thủ đắc lực nhất của nó. 3 con trỏ chiến thuật, con trỏ trái left neo chặt ở vị trí bắt đầu. Con trỏ phải right khóa kín điểm kết thúc. Và con trỏ giữa mid luôn tính toán và đâm thẳng vào tâm điểm của mảng. Đây là đội hình tiêu chuẩn, vòng vây đã được dang sẵn, không gian tìm kiếm đã bị giới hạn và mục tiêu giờ đây không còn đường thoái lui. Mọi thứ đã sẵn sàng, đội hình đã được thiết lập. Hãy xem Binary Search tung ra đòn tấn công đầu tiên. Con trỏ mid lúc này đang khóa chặt mục tiêu ở vị trí trung tâm. Thuật toán chỉ đặt ra đúng một câu hỏi duy nhất, lạnh lùng và chính xác. Dữ liệu ở vị trí mid này lớn hơn hay nhỏ hơn mục tiêu mà chúng ta đang tìm kiếm? Giả sử mục tiêu của chúng ta mang giá trị lớn hơn. Quyết định được đưa ra trong phần ngàn giây. Ngay lập tức,
toàn bộ nửa mảng dữ liệu bên trái, từ con trỏ left cho đến con trỏ mid hoàn toàn bị loại bỏ. Khối dữ liệu vỡ vụn và rơi vào hư không, bởi vì hệ thống chắc chắn 100% mục tiêu không thể nằm ở khu vực đó. Cùng lúc đó, con trỏ left nhận lệnh kích hoạt. Nó bay vút lên, áp sát ngay vào vị trí của mid cộng 1. Vòng vây bị thu hẹp lại một nửa chỉ sau một nhịp thở. 8 phần tử bị loại bỏ trong tích tắc mà không cần tốn lấy một chu kỳ CPU để kiểm tra từng cái một. Đó chính là sự tàn nhẫn nhưng đầy nghệ thuật của tư duy chia để trị. Một nửa dữ liệu đã bốc hơi, nhưng thuật toán không hề dừng lại. Binary Search lập tức bước vào vòng lặp tử thần của nó. Các con trỏ tiếp tục siết chặt vòng vây. Mid lại được tính toán lại và lao thẳng vào điểm giữa của 8 phần tử còn sót lại. Một lần nữa, câu hỏi được đặt ra, lớn hơn hay nhỏ hơn? Mục tiêu vẫn lớn hơn. Thuật toán vung dao lần thứ hai. 4 phần tử bên trái tiếp tục vỡ nát và rơi vào khoảng không. 8 phần tử giờ chỉ còn lại 4 sẽ thành 2. Không gian tìm kiếm bị bóp nghẹt theo cấp số nhân. Con trỏ left và right lao tới, thu hẹp khoảng cách với tốc độ không thể trốn thoát. Và rồi, khoảnh khắc hội tụ đã đến. Left, right và mid chập lại làm một tại đúng một vị trí duy nhất. Khớp lệnh trùng khớp hoàn toàn với mục tiêu. Khối dữ liệu bùng sáng rực rỡ. Từ 1 tỷ khả năng ban đầu, hệ thống đã khóa chặt mục tiêu chỉ sau vài cú lật trang. Nhanh gọn, tàn nhẫn và chính xác tuyệt đối. Từ 1 tỷ dữ liệu, chúng ta khóa chặt mục tiêu chỉ trong vỏn vẹn tối đa 30 bước. Nghe có vẻ khó tin nhưng trong thế giới của kỹ thuật phần mềm, nó có một tên gọi khác, đó là toán học. Hãy nhìn vào bản chất của quá trình này. Giả sử chúng ta có tập dữ liệu ban đầu là n, với n bằng 1 tỷ. Ở nhát chém đầu tiên, dữ liệu bị chia đôi, chúng ta còn n chia 2, tức là 500 triệu. Nhát chém thứ hai, khối lượng lại giảm đi một nửa, còn n chia 4 hay 250 triệu. Quá trình này cứ lặp đi lặp lại, n chia 8, n chia 16, n chia 32. Nó cứ tiếp tục cho đến khi tập dữ liệu bị nghiền nát xuống chỉ còn duy nhất một phần tử cuối cùng. Nếu gọi k là số lần chúng ta phải chặn đôi mảng, ta có một phương trình hoàn mỹ, n chia 2k bằng 1, nhân chéo lên, ta có n bằng 2 mũ k. Và để tìm ra k, chúng ta áp dụng phép toán ngược của lũy thừa, đó chính là logarit cơ số 2 của n. Đây chính là công thức vĩ đại định hình nên độ phức tạp O log n. Khi bạn thay n bằng 1 tỷ, logarit cơ số 2 của 1 tỷ xấp xỉ bằng 29,89. Làm tròn lên, máy tính của bạn sẽ không bao giờ cần quá 30 bước để tìm ra bất kỳ ai trên thế giới này. Để thấy được sự khủng khiếp của thuật toán này, hãy đưa những con số trừu tượng vào thực tế. Khởi đầu với một tập dữ liệu nhỏ gồm 10 phần tử, máy tính của bạn cần tối đa 4 bước để tìm ra mục tiêu. Bây giờ hãy tăng kích thước dữ liệu lên gấp 100 lần, thành 1000 phần tử. Thay vì mất hàng ngàn bước như Linear Search, Binary Search chỉ nhích thêm vài nhịp, dừng lại ở con số 10. Tiếp tục bơm khối lượng dữ liệu lên gấp 1000 lần nữa, tức là 1 triệu bản ghi. Bạn có nghĩ máy tính sẽ chật vật không? Không hề, nó chỉ tốn vỏn vẹn 20 bước. Và cuối cùng, khi tập dữ liệu bùng nổ lên con số khổng lồ, tận 1 tỷ, thời gian xử lý không hề bị phình to ra nhiều. Nó chỉ cần thêm đúng 10 thao tác. Chính xác là chỉ tối đa 30 nhát chém để lùng sục và tiêu diệt mọi ẩn số trong 1 tỷ khả năng. Sự chênh lệch phi lý này chính là minh chứng cho sự tối ưu tuyệt đối. Từ một cái kim trong đáy bể, Binary Search đã tát cạn cả đại dương chỉ bằng một chiếc thìa toán học. Tuy nhiên, trong kỹ thuật phần mềm, không có bữa trưa nào là miễn phí. Binary Search sở hữu một sức mạnh hủy diệt, nhưng nó cũng mang trong mình một điểm yếu chí mạng. Đó là điều kiện tiên quyết. Hãy nhớ lại bước đầu tiên chúng ta đã làm. Đúng vậy, toàn bộ dữ liệu bắt buộc phải được sắp xếp từ trước. Nếu bạn ném cho cỗ máy một mảng dữ liệu hỗn độn, thuật toán sẽ hoàn toàn mất phương hướng và sụp đổ. Kính lúp sẽ chạy loạn xạ đứt gãy logic vì nó không biết phải vứt bỏ phần nào. Trong thế giới thực, dữ liệu không bao giờ đứng im. Hãy tưởng tượng một hệ thống thương mại điện tử nơi hàng triệu người dùng liên tục thêm sửa, xóa dữ liệu mỗi giây. Để duy trì trật tự cho Binary Search hoạt động, mỗi lần có dữ liệu mới chen ngang, hệ thống phải dịch chuyển và sắp xếp lại toàn bộ khối dữ liệu khổng lồ đó. Chi phí để duy trì sự sắp xếp này tiêu tốn thời gian lên tới on log n. Và sự thật là, thời gian để liên tục sắp xếp lại dữ liệu động đôi khi còn tốn kém hơn cả việc quét tuần tự ngay từ đầu. Lợi thế tốc độ ánh sáng của Binary Search lập tức bị triệt tiêu. Đây chính là bài toán đau đầu nhất, buộc các kỹ sư phải tìm ra một cấu trúc hoàn toàn mới để thay thế. Làm sao để giữ được tốc độ tìm kiếm ánh sáng của Binary Search, nhưng lại không phải trả cái giá quá đắt khi thêm mới dữ liệu? Giới tinh hoa khoa học máy tính không chấp nhận bế tắc. Họ quyết định đập bỏ cấu trúc mảng tuyến tính truyền thống và uốn nắn nó thành một hình hài mới. Hãy nhìn vào mảng dữ liệu này,
điểm neo quan trọng nhất của chúng ta là gì? Chính là con trỏ mid. Vậy thì hãy nhấc bổng phần tử mid lên làm trung tâm của vũ trụ. Chúng ta gọi nó là nốt gốc. Ngay lập tức, màng bị bẻ gãy, toàn bộ phần dữ liệu nhỏ hơn nằm bên trái sẽ trượt xuống, tạo thành một nhánh vươn về bên trái. Ngược lại, toàn bộ dữ liệu lớn hơn sẽ dạt sang và tạo thành nhánh bên phải. Quá trình này lặp lại liên tục cho đến khi mọi con số đều tìm được vị trí neo đậu của mình. Trước mắt bạn lúc này, một màng một chiều cứng nhắc đã hóa thân thành một cây tìm kiếm nhị phần. Trong cấu trúc này, tính chất chia đề trị vẫn được bảo tồn nguyên vẹn. Đó là rẽ trái là nhỏ hơn, rẽ phải là lớn hơn. Nhưng điều kỳ diệu là đây, khi một dữ liệu mới chen ngang, hệ thống không cần phải xô đẩy hay dịch chuyển bất kỳ ai nữa. Con số mới chỉ cần trượt dọc theo các nhánh từ trên xuống dưới và nhẹ nhàng mọc ra thành một chiếc lá mới ở điểm tận cùng. Nút thắt Honor đã được tháo gỡ hoàn toàn. Đằng sau những lý thuyết đồ sộ và các kiến trúc phức tạp, hình hài thực sự của binary search dưới góc nhìn của một kỹ sư phần mềm trông sẽ như thế nào? Hãy cùng mở trình soạn thảo và nhìn trực tiếp vào trái tim của thuật toán. Bạn sẽ phải bất ngờ vì sự tàn nhẫn và tốc độ hủy diệt của nó lại được gói gọn trong vài dòng code. Đầu tiên là bước thiết lập đội hình. Chúng ta khởi tạo hai con trỏ left và right ở hai đầu mảng, đánh dấu toàn bộ không gian tìm kiếm. Tiếp theo chính là nhịp đập của hệ thống vòng lặp Y. Chừng nào left còn nhỏ hơn hoặc bằng right, vòng lặp tử thần này vẫn còn tiếp tục siết chặt. Và đây, linh hồn của thuật toán xuất hiện ở dòng lệnh này. Đó là công thức tính con trỏ mid. Ngay sau khi tìm được điểm giữa, cỗ máy bắt đầu đặt câu hỏi so sánh, lớn hơn hay nhỏ hơn đây? Từ câu trả lời đó, nó đưa ra quyết định ép con trỏ left phải tiến lên, hoặc ép con trỏ right phải lùi lại, cắt phăng đi một nửa dữ liệu. Thật kỳ diệu khi sức mạnh tát cạn, cả 1 tỷ dữ liệu lại được cô đọng chỉ trong một khối logic ngắn gọn đến thế này. Nhìn vào công thức tính điểm giữa này, 90% lập trình viên mới vào nghề sẽ viết mid bằng left cộng right tất cả chia 2. Nhìn qua thì có vẻ hoàn toàn chính xác về mặt toán học, nhưng trong môi trường hệ thống thực tế, đây là một quả bom nổ chậm. Hãy tưởng tượng cỗ máy của bạn đang xử lý một tập dữ liệu cực kỳ khổng lồ, nằm sát giới hạn của bộ nhớ. Khi hai con trỏ left và right đều là những con số hàng tỷ, phép cộng giữa chúng sẽ tạo ra một kết quả vượt quá mốc 2 tỷ 147 triệu, là giới hạn lưu trữ tối đa của một biến số nguyên 32 bit thông thường. Máy tính không thể chứa nổi con số khổng lồ này. Hiện tượng tràn số nguyên xảy ra, biến giá trị mid thành một số vô nghĩa, và hệ thống của bạn lập tức sụp đổ. Vậy các kỹ sư senior đã gỡ quả bom này như thế nào đây? Đó là bằng một phép biến đổi toán học tinh tế. Thay vì cộng hai số khổng lồ lại với nhau, họ lấy khoảng cách giữa right và left chia đôi, rồi mới cộng dồn vào vị trí left ban đầu. Công thức mới ra đời, đó là mid bằng left cộng right trừ left chia 2. Phép trừ đảm bảo con số luôn được giữ ở mức nhỏ, triệt tiêu hoàn toàn rủi ro tràn bộ nhớ. Khoảng cách giữa một coder học vẹt và một kỹ sư thực thụ đôi khi chỉ nằm ở sự thấu hiểu giới hạn vật lý đằng sau một dòng code như thế này. Quay trở lại với đồ thị hiệu năng ban đầu, nơi mà linear search với độ phức tạp Honor đã gục ngã trước sức nặng của Big Data. Giờ đây, hãy cùng đưa binary search lên bàn cân. Trục ngang vẫn là khối lượng dữ liệu khổng lồ tăng dần lên hàng tỷ, và trục dọc là thời gian hệ thống phải tiêu tốn. Khi dữ liệu bùng nổ, đường Honor vút lên không trung như một mũi tên mất kiểm soát, đốt cháy cạn kiệt tài nguyên máy chủ. Nhưng hãy nhìn vào đường cong O'Loughlin của binary search, nó không hề bị kéo theo sự hỗn loạn đó. Đường cong màu xanh rực rỡ này uốn mình và đi ngang một cách thản nhiên, gần như song song với mặt đất bất chấp việc bạn có nhồi nhét thêm hàng tỷ dữ liệu vào hệ thống. Nó thực sự đã bẻ cong giới hạn vật lý của phần cứng. Đây không chỉ là một thuật toán trong thế giới của kỹ thuật phần mềm, đây là một kiệt tác, là minh chứng cho việc một tư duy kiến trúc đúng đắn có thể đánh bại mọi giới hạn của cỗ máy. Hành trình chinh phục sức mạnh của binary search hôm nay khép lại tại đây. Từ một ý tưởng chia đôi giản đơn, chúng ta đã cùng chứng kiến cách nó thống trị những tập dữ liệu khổng lồ với sự chính xác tuyệt đối. Đừng quên rằng, đằng sau mỗi ứng dụng mượt mà bạn sử dụng hàng ngày là sự hiện diện thầm lặng của những giải thuật tinh tế như thế này. Nếu bạn khao khát trở thành một kỹ sư kiến tạo tương lai, hãy bắt đầu từ những nền tảng vững chắc nhất nha. Nếu thấy hay, bạn hãy nhấn đăng ký kênh học giải thuật cùng HBN và bật thông báo để không bỏ lỡ những tập tiếp theo trong series thuật toán của kênh nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.